Dạ, em xin kính chào toàn thể quý chú anh chị và tất cả các bạn đang xem video ngày hôm nay. Video ngày hôm nay em mang đến giới thiệu cho mọi người một cái cây đàn lắc xích Nhật có series 10, rất là đẹp mọi người. Và cây này là hàng mới về từ bên Nhật về luôn mọi người, vừa mới khui ra luôn. Rồi, ở đây trên tay em đang có một cây, đó chính là Kodaira AST 100 mọi người. Đây thì dòng này thì nó có series 10 ha. Thì những cây mà có series 10 như thế này thì nó sẽ ngang phân khúc với nhau, giống như là kiểu Ryoji Matsuoka M100 nè, hoặc là Takamai No 10 ha. Thì đó cũng là những cái cây đàn mà có series 10 rất là cao mọi người. Đấy, series 10 thì cái mức giá mà khi sản xuất ra họ sẽ bán với mức giá khoảng là 100.000 yên mọi người ha, khoảng 100.000 yên. Đấy, rất là đắt đỏ luôn. Một cây đàn là phải gọi là bằng một chiếc xe luôn mọi người. Thì ở đây em đang có một cây AST 100. Đấy, đẹp như mới luôn. Cây đàn là không có một vết trầy luôn mọi người, không một vết trầy, không một vết xước nha, như một cây đàn mới luôn. Và đây là hàng từ bên Nhật mới về luôn mọi người, mới cập bến, mới khui ra luôn. Đấy, đẹp quá cho nên em mới làm clip này liền để giới thiệu cho mọi người ha. Và với một cái mức giá cũng cực kỳ tốt luôn mọi người. Đấy. Đây, mặt tớp cực kỳ trắng mọi người, mặt tớp ru ha, tớp trắng tinh luôn. Đấy, cây đàn là không một vết trầy, không một vết xước nha mọi người, như một cây đàn mới luôn á. Đầu cần nè, khóa zin ha, bộ khóa rất là đẹp mọi người. Đấy, thì những cái dòng Kodaira này mà nếu như mọi người có xem video của em á, trước đó thì em có giới thiệu những cái dòng Kodaira này rất là nhiều, bởi vì nó có một cái ngoại hình rất là đẹp là cái thứ nhất. Cái thứ hai là âm thanh của những cái dòng này nó rất là hiện đại ha, nó rất là hay mọi người, tiếng đồ nghe rất là đã. Và đặc biệt á, là cần phím của những cái dòng này họ làm nó rất là chỉnh chu mọi người ha, bền nữa, rất là bền, đẹp luôn mọi người. Một cây siêu phẩm lắc xích Nhật nha. Dòng này á, thì mọi người có thể mua về sưu tầm được nè, bởi vì nó khá là đẹp. Và những cái cây đàn Nhật mà những cái cây đàn Nhật như thế này á, mà còn đẹp như thế này á, thì cái số lượng nó không có nhiều mọi người. Vẫn có thôi chứ không phải không có, nhưng mà số lượng nó không có nhiều ha. Đấy, cây này là phải gọi là tuyệt phẩm luôn, cực kỳ đẹp, như một cây đàn mới luôn mọi người. Cây này mọi người có thể mua về chơi vừa sưu tầm ha. Sau này mà mọi người có muốn nâng cấp hay gì đó, mà khi mà mọi người bán ra, mọi người chuyển nhượng lại cho anh em á, thì nó vẫn dễ hơn, bởi vì cây đàn nó rất là đẹp. Đấy. Rồi thì ở đây cây Kodaira AST 100S này thì em bán mức giá là 15 triệu nha mọi người, chỉ có 15 triệu thôi, rất là rẻ cho một cây series 10 tuyệt đẹp như thế này. Đấy. Và đàn thì sẽ được vệ sinh sạch sẽ trước khi mà gửi tới mọi người ha. Và đàn thì sẽ có kèm một cái hộp cứng cho mọi người có thể bảo quản cây đàn sau này nó sẽ tốt hơn nữa ha. Đấy. Rồi, cây Kodaira AST 100S có mức giá là 15 triệu kèm hộp cứng nha mọi người. Sau đây thì em sẽ test âm thanh của cây đàn này, mọi người cùng nghe thử nha. Và nếu như mọi người có yêu thích cây đàn này thì cứ nhắn tin cho em thông qua Zalo, Facebook hoặc là điện thoại trực tiếp cho em thông qua số điện thoại nha. Mọi thông tin liên hệ thì em có để dưới phần mô tả nha mọi người. Rồi, và shop em thì nằm tại quận Ninh, Kiều, thành phố Cần Thơ nha. Nếu mọi người ở gần có thể trực tiếp tới shop, còn mọi người ở xa thì em sẽ hỗ trợ thông qua các mạng xã hội nha mọi người. Rồi, sau đây thì mời tất cả mọi người nghe thử âm thanh của cây Kodaira AST 100 này nha.